bìa tạp chí đón năm mới của Đàm Tùng Vận gặt hái thành công vang dội, tông màu ấm áp cổ điển, sự ngọt ngào hòa quyện với vẻ thanh bình, những nét cũ bao bọc vẻ đẹp mới. Sự trưởng thành của một cô gái ngọt ngào không nằm ở việc gượng ép vẻ ngoài lạnh lùng, mà là ở việc đón nhận phong cách cổ điển với đường nét khuôn mặt mềm mại, ánh sáng ấm áp bao phủ cấu trúc xương mặt. Sự ngọt ngào được ẩn giấu tinh tế trong những sắc thái dịu nhẹ của vẻ đẹp cũ, và vẻ thanh bình là một nét quyến rũ tự nhiên. Bộ ảnh bìa này chiến thắng nhờ sự ngọt ngào hoàn hảo bổ sung cho phong cách cổ điển. Chiếc váy thướt tha và ánh sáng ấm áp tạo nên sự kết hợp hoàn hảo giữa sự ngọt ngào và thanh bình. Nhân đôi vẻ tinh tế, tông màu ấm áp bao bọc vẻ thanh bình, những nét cũ làm nổi bật vẻ đẹp mới. Bìa tạp chí đón năm mới của Đàm Tùng Vận trên tạp chí Sao Daily Sao đã kết hợp trực tiếp sự trưởng thành của cô gái ngọt ngào với phong cách cổ điển. Màn ra mắt tạp chí của cô vào cuối năm là một thử nghiệm phong cách hoàn hảo, thể hiện sự tinh câu nói nổi bật. Sự phát triển của một cô gái ngọt ngào không phải là cố gắng tỏ ra lạnh lùng, mà là sử dụng cấu trúc xương mặt để thể hiện cảm xúc. Đường viền hàm mềm mại của cô ấy được bao bọc trong tông màu ấm áp cổ điển. Sự điềm tĩnh của cô ấy không phải là giả tạo, mà là vẻ quyến rũ tự nhiên hòa quyện với quá khứ. Với tư cách là một nhà tạo mẫu cấp quốc gia, tôi phải nói rằng chiến dịch này thành công nhờ cấu trúc xương mặt ngọt ngào hoàn hảo bổ sung cho phong cách cổ điển. Nhãn hiệu của cô ấy là ngọt ngào, nhưng tông màu ấm áp cổ điển và không khí thanh bình của buổi chụp hình bìa này không làm mất đi sự ngọt ngào của cô ấy. Thay vào đó, đường viền hàm mềm mại và đường vai thư thái cân bằng sự nghiêm nghị của phong cách cổ điển. Hãy nhìn vào chất liệu vải mềm mại của chiếc váy đen ôm sát đường vai thư thái của cô ấy mà không tạo cảm giác nặng nề. Ánh sáng và bóng tối ấm áp cổ điển bao trùm các đường nét của đường viền hàm mềm mại. Sự ngọt ngào không nổi bật, mà là sự mềm mại ẩn giấu trong quá khứ. Cảm giác thanh bình được ghi lại trong bức ảnh thể hiện cảm xúc là một nét duyên dáng tự nhiên hòa quyện với bầu không khí. Đây không phải là một bước đột phá về phong cách, mà là một cô gái ngọt ngào sử dụng cấu trúc xương của mình để tạo nên phong cách cổ điển độc đáo riêng. Phong cách cổ điển trong buổi chụp ảnh bìa này không khiến bạn trông già đi, nhờ vào logic cốt lõi của sự ngọt ngào bổ sung cho phong cách cổ điển. Những chiếc váy với kiểu dáng mềm mại, thướt tha, những chiếc váy cổ điển cứng nhắc có thể lấn át sự mềm mại của một cô gái ngọt ngào, trong khi những kiểu dáng mềm mại, thướt tha ôm sát đường cong cơ thể, cho phép sự ngọt ngào và chiều sâu hòa quyện một cách tự nhiên. Bầu không khí đạt được thông qua ánh sáng ấm áp. Tông màu cổ điển lạnh lẽo có thể lấn át sự ngọt ngào, trong khi ánh sáng ấm áp bao trùm sự mềm mại, khiến sự ngọt ngào trong bối cảnh cổ điển trở nên tự nhiên. Tập trung vào cảm xúc, sự điềm tĩnh mà không lạnh lùng. Đó không phải là việc tỏ ra nghiêm túc để trông trưởng thành, mà là một cảm giác thư thái sau khi làm dịu đi sự ngọt ngào. Đây là cốt lõi của sự phát triển của một cô gái ngọt ngào. Giảm bớt sự ngọt ngào mà không giảm đi sự mềm mại, thêm chiều sâu mà không thêm sự lạnh lùng. Kiểu trang điểm này là một ví dụ điển hình về cách những cô gái ngọt ngào có thể theo đuổi phong cách retro. Lớp nền sử dụng công thức làm mờ nhẹ nhàng với tông màu ấm để giữ gìn kết cấu mỏng manh của làn da, đảm bảo các tông màu ấm retro bám tốt mà không bị dày cộm. Với vẻ ngọt ngào được ẩn giấu tinh tế bên dưới, tạo khối nhẹ nhàng chỉ dọc theo đường viền hàm và vai, làm nổi bật sự mềm mại của làn da và ngăn lớp trang điểm trông cứng nhắc, từ đó làm dịu đi không khí retro. Son môi có màu lì tối, mềm mại, không phải là màu ngọt ngào tươi tắn, mà là một màu da được tôn lên bởi các tông màu ấm. Hãy nhớ, đối với những cô gái ngọt ngào, để đạt được phong cách retro, trang điểm là về che giấu sự ngọt ngào, chứ không phải loại bỏ sự ngọt ngào. Cô ấy thực sự là một người nghiện công việc. Vào cuối năm, thông báo ngày phát hành phim truyền hình mới, thông báo về đêm giao thừa, quảng bá phim mới, và vẫn dành thời gian cho các buổi chụp ảnh tạp chí. Nhưng bìa tạp chí này không phải là một sản phẩm làm vội vàng. Cô gái ngọt ngào này đã khéo léo sử dụng cấu trúc xương mặt và cảm xúc của mình để kết hợp khoảnh khắc tĩnh lặng được đánh cắp giữa lịch trình bận rộn vào phong cách retro, giữ nguyên vẻ ngọt ngào nhưng vẫn toát lên sự tinh tế. Đẳng cấp cao của một cô gái ngọt ngào không phải là đánh mất bản thân và thay đổi phong cách, mà là sử dụng cấu trúc xương mặt để đón nhận những cảm xúc mới. Bộ ảnh cuối năm mới nhất của Đàm Tùng Vận là một ví dụ hoàn hảo về sự kết hợp giữa vẻ ngọt ngào, dịu dàng với phong cách retro. Ngay cả vào cuối năm, ngôi sao chăm chỉ này vẫn trông thật lộng lẫy. Là một stylist tầm cỡ quốc gia, bạn có muốn học cách trang điểm ngọt ngào retro cộng tạo kiểu phù hợp với cấu trúc xương mặt mềm mại? Hãy bình luận ở phần bình luận, và lần sau tôi sẽ đăng tải hướng dẫn về phong cách tương tự, phân tích chi tiết từ trang điểm và tạo khối đến cách phối đồ theo phong cách retro. Đàm Tùng Vận từng bị chế giễu vì tăng cân trên thảm đỏ. Hãy xem cách cô ấy sử dụng chiếc váy đen gợi cảm để mạnh mẽ bác bỏ quan niệm trắng trẻo, trẻ trung và gầy gò. Đàm Tùng Vận thực sự nổi loạn lần này, bạn có tin được không? Chỉ vài ngày trước, tại một buổi gala trao giải thiết kế, cô ấy xuất hiện trong chiếc váy úp ngực đính sequin đen với kiểu tóc công chúa. Mạng internet bùng nổ, mọi người đều nói, đây có còn là Chanel mà tôi biết không?
Điều đáng kinh ngạc không phải là kiểu tóc mà là toàn bộ thần thái của cô ấy. Máy quay lia cận vào khuôn mặt cô, và rõ ràng khuôn mặt cô đã trở nên tròn trịa hơn, với đôi má đầy đặn hơn, một sự tương phản rõ rệt so với khuôn mặt chữ V thanh tú trước đây. Một số cư dân mạng đã đùa rằng cô ấy trông giống như một chiếc bánh bao mới hấp, nhưng lạ thay, không ai nghĩ rằng nó trông xấu, thay vào đó, nhiều người khen ngợi cô ấy trông đầy đặn và khỏe mạnh và rạng rỡ. Và đó chưa phải là tất cả, chiếc váy của cô ấy có vẻ hơi rộng ở eo và nó cứ tuột xuống trên thảm đỏ, suýt gây ra sự cố, nhưng cô ấy vẫn không hề nao núng, mỉm cười và chụp ảnh với người hâm mộ ở hậu trường, thản nhiên chỉnh lại váy ở eo rất giản dị. Sau đó, người ta tiết lộ rằng cô đã tăng 7 kg, 15 pound, đặc biệt cho bộ phim truyền hình mới Lanciang Rugu, trong đó cô vào vai một nhân vật từ 18 đến 60 tuổi. Sự tận tâm với vai diễn như vậy rất hiếm thấy ở các nữ diễn viên trẻ hiện nay. Nhìn lại lễ trao giải Kim Ưng năm nay, Đàm Tùng Vận cũng diện một chiếc váy trắng. Vóc dáng của cô ấy hoàn hảo, với những đường cong quyến rũ ở những vị trí thích hợp. Khi đứng trên sân khấu hát, chiều cao 162 cm của cô ấy khiến cô ấy trông như cao 172 cm. Cô ấy đã tỏa sáng hơn nhiều nữ diễn viên gầy gò. Ví dụ, Lee Jin trong chiếc váy màu trắng mơ, trông hoàn toàn phẳng lì từ một bên, không thể làm nổi bật được dáng váy. Chao Lia Hinh cũng tương tự, chiếc váy voan trắng của cô ấy trông như công chúa, nhưng vóc dáng phẳng lì khiến chiếc váy trông như một đứa trẻ mặc quần áo người lớn, dẫn đến việc cư dân mạng nhận xét rằng trông giống như một đứa trẻ mặc quần áo người lớn. Mặt khác, các nữ diễn viên có đường cong hơn một chút như Đàm Tùng Vận, Lưu Tao và Lưu Yan lại toát lên vẻ quyến rũ trong những bộ váy của họ. Lưu Diêm Vương trong bộ sườn xám hồng khoe trọn những đường cong duyên dáng, cô không hở hang nhưng vẫn vô cùng quyến rũ. Thẳng thắn mà nói, tiêu chuẩn về hình thể của các nữ nghệ sĩ trong ngành giải trí Trung Quốc cao đến mức khó tin. Hãy nhìn Thông Lệ Nha tại cùng bữa tiệc đó, cô ấy gầy như que củi, xương sườn lộ rõ dưới ống kính máy quay độ phân giải cao và xương quai xanh thì sâu đến mức có thể nhét cả đồng xu vào. Cư dân mạng nói rằng, không chỉ gầy mà còn ốm yếu nữa. Tôi nghe nói cô ấy chỉ uống nước chanh cả đêm và cần trợ lý giúp đỡ khi ra về. Rồi đến Dương Ca Hưu, người vừa sinh con cách đây 2 tháng. Cô ấy đang dốc toàn lực cho sự trở lại của mình, xuất hiện trong chiếc váy hở lưng không mặc áo ngực, khuôn mặt xanh xao, đôi mắt trũng sâu, thậm chí trang điểm đậm cũng không che giấu được sự yếu đuối. Thật đau lòng khi chứng kiến, đây không phải là sự kiện thảm đỏ mà là một chương trình lột xác của người nổi tiếng. Đàm Tùng Vận dường như chưa bao giờ thực sự phù hợp với hình mẫu trắng trẻo, mảnh mai, cực đoan. Cô sở hữu khuôn mặt trẻ trung đáng kinh ngạc, và ở tuổi 34 cô vẫn có thể dễ dàng vào vai một nữ sinh trung học. Nhưng đừng để vẻ ngoài ngọt ngào của cô đánh lừa, cô ấy mạnh mẽ bên trong. Năm 2018, mẹ cô qua đời trong một tai nạn xe hơi, một cú sốc lớn đối với cô. Cô đã kiên cường, dành gần 2 năm theo đuổi vụ kiện, cuối cùng đưa kẻ gây án ra trước công lý và giành được bồi thường. Điều đáng ngạc nhiên là, cô đã ngay lập tức quyên góp toàn bộ 900.000 nhân dân tệ tiền bồi thường, không giữ lại gì cho mình. Từ khoảnh khắc đó, cô đã thay đổi, bạn có thể thấy sức mạnh trong ánh mắt cô ấy, sự pha trộn giữa dịu dàng và mạnh mẽ. Hình ảnh ngọt ngào của cô chỉ là một vỏ bọc. Trong những năm gần đây, phong cách diễn xuất của cô trở nên táo bạo hơn, không còn bám víu vào hình tượng cử nhân quốc dân nữa. Từ vai Lý Kiến Kiệt trong Tiến Lên đến bộ phim sắp ra mắt Tiểu Nhao, cô vào vai một nữ kiếm sĩ trong bộ váy trắng, ánh mắt sắc bén và dữ dội giữa những cánh hoa rơi trong trailer, một hình ảnh hoàn toàn khác so với những vai diễn trước đây của cô. Trong một bộ phim khác, Ta và Số Mệnh, nơi cô vào vai một cô gái đến từ vùng núi, cô đã giảm 15 kg trong 2 tháng, khiến người hâm mộ lo lắng. Chính cô đã nói đùa, mọi thứ đều ổn trừ cân nặng của tôi. Người phụ nữ này thực sự rất khắc nghiệt với chính mình. Cô ấy dường như có tài năng nắm bắt được những gì khán giả muốn xem, nhưng lại không mấy quan tâm đến những điều họ luôn mong muốn. Nếu bạn nói cô ấy tăng cân, cô ấy không bận tâm, đó là vì vai diễn. Nếu bạn nói cô ấy quá gầy, cô ấy cũng không tranh cãi, đó là vì một vai diễn khác. Cô ấy kiên định bước đi trên con đường riêng của mình giữa những cuộc tranh luận về tăng cân và giảm cân. Tại bữa tiệc này, khi bị nói trông sưng phù, có lẽ cô ấy chỉ mỉm cười cho qua. Xét cho cùng, trong khi các nữ diễn viên khác vẫn đang lo lắng về việc tăng thêm 1 cm vòng eo, cô ấy đã tận dụng những đường cong hơi đầy đặn của mình để tôn lên vẻ đẹp của chiếc váy đen, nói với mọi người rằng gầy gò không phải là vẻ đẹp, đầy đặn và đường cong mới là vẻ đẹp nữ tính thực sự. Hãy nhìn Yanni, người cũng có mặt tại sự kiện. Ở tuổi 53, cô ấy diện một chiếc váy đen xẻ cao, bờ vai tròn trịa, lưng cong tự nhiên theo đường váy, vẻ thanh lịch và tự tin đó không thể đạt được bằng bất kỳ lượng axit hyaluronic nào. Những mỹ nhân nổi tiếng trong lịch sử, như Yang Guifei, cũng nổi tiếng với thân hình đầy đặn. Vẻ đẹp không bao giờ được quyết định bởi những con số trên bàn cân. Sự xuất hiện của Đàm Tùng Vận lần này giống như một lời tuyên bố thầm lặng.
cô ấy không còn chỉ là cô con gái cần được bảo vệ, cô ấy có thể ngọt ngào và cô ấy có thể gợi cảm, cô ấy có thể đáng yêu và quyến rũ và cô ấy cũng có thể lạnh lùng và xa cách. Với chiếc váy đen có lẽ không hoàn toàn vừa vặn và khuôn mặt có phần nhạt nhòa, cô ấy đã thể hiện một vẻ đẹp sống động, chân thực và quý giá hơn một sức sống đúng với bản thân, chấp nhận chính mình và sẵn sàng thay đổi vì những gì mình yêu thương. Khi máy quay lia qua những thân hình gầy gò, xương xẩu ấy rồi dừng lại ở nụ cười điềm tĩnh, thậm chí hơi tinh nghịch của cô ấy, bạn thấy nụ cười nào lay động hơn?